Trong video hôm nay, tôi sẽ quay trở lại map Extension với những con khủng long bị nhiễm element hung dữ. Và để phần chơi này nó được thú vị hơn, tôi thay thế toàn bộ thú bằng thú của mob Eternal. Nó sẽ sản sinh vào trong thế giới những con sinh vật siêu hùng mạnh và siêu bá đạo. Mục tiêu của tôi là đánh bại toàn bộ boss trong cái bản mob này. Về hệ và rank của những cái sinh vật trong mob thì nó cũng có chia ra, nhưng nó không có đường lối giống Apis hay là Primorphia. Chỉ cần farm đủ nguyên liệu là có thể thuần hóa được một con sinh vật siêu bá đạo trong cái mob này rồi. Và làm thế nào để tôi có thể làm được điều đó? Thì bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Vừa mới vào thế giới, tôi nhìn thấy một con cừu đít bốc lửa. Nó đang chạy lon ton quanh đây. Tôi nằm sấp xuống dưới đất để hóng. Thì từ phía sau có một con Zomdodo nó chạy tới. Nó mổ cho một cái đi gặp ông bà luôn. Tôi hồi sinh lại ở một chỗ khác. Chỗ này có vẻ an toàn hơn rất nhiều này. Và có sẵn luôn một cái quặng Crystal. Thứ mà mỗi khi tôi bắt đầu một cái thế giới phải đi kiếm khá là cực khổ. Bây giờ nó có luôn ở đây thì tuyệt vời quá rồi. Tôi sẽ tranh thủ đi lấy tài nguyên xung quanh, làm một cái cúp và cây rìu của Eternal. Mấy công cụ này thì nó không có độ bền đâu. Kèm với bộ đồ fiber mặc tạm để nó giảm cái nhiệt độ oi bức của cái map này. Có cúp rồi thì bây giờ có thể lấy được Crystal rồi. Nhưng mà còn thiếu một ít da nữa thì mới làm được ống nhòm. Ngoài bộ công cụ không có độ bền của Eternal ra, nó còn có cái bola được chế từ cái quả đen này nữa. Nó có tác dụng làm ngất thú khi bị trói. Kèm với bộ đồ bão cát xanh lè này nữa. Tác dụng của nó là chống nóng chống lạnh luôn đấy. Bên cạnh đó là một cái giáo. Cây giáo này thì tác dụng của nó cũng giống cái bola thôi. Mấy cái món này nó khá là hữu ích vào thời điểm đầu. Ngoài mấy công cụ bình thường ra, Eternal nó còn một cái liềm này nữa. Liềm bình thường thì chỉ có thể gặt được fiber thôi. Còn cái liềm này thì vừa có thể gặt được fiber mà còn có thể hái được quả mọng nữa. Có giáo mác rồi, bây giờ tôi sẽ đi kiếm một con gì đó để bắt. Ngay gần đó tôi có phát hiện ra một cái xác của con Defense Unit. Không biết là con gì đã giết nó nhưng tôi sẽ là người được hưởng lợi. Ở chỗ này tôi vừa thấy một cái xác khá là to, nhưng mà bị mấy con kền nó ăn mất rồi. Và nó đang có dấu hiệu là muốn ăn luôn cả tôi. Tôi lấy cái bola trói nó lại. Công dụng của cái bola là khi trói nó sẽ ngất luôn. Và cây giáo như đã nói, tác dụng của nó cũng giống như cái bola luôn. Bọn kền này thì nó không có thịt, nó chỉ có da thú với thịt thối thôi. Dù sao thì tôi cũng đang cần da thú mà. Tôi lấy da thú làm cái bộ đồ màu xanh trước để giúp tôi chống nóng chống lạnh đã, và một cái ống nhòm để xem những con thú xung quanh. Ngoài phía xa tôi thấy một con Bertea nguyên tố độc, và bên cạnh đó là một con Bertea Prime. Theo như tôi quan sát nãy giờ thì bọn tia ở Elemental đổ xuống để thuần hóa bọn nó thì có thể dùng thịt thường, còn từ tia ở Prime đổ lên thì bọn nó sẽ ăn một cái loại thịt đặc biệt hơn, như là miếng thịt Alpha hay là miếng thịt Prime. Nhưng món thịt đó là dạng cao cấp rồi. Ở đây có con Spino Eternal Alpha, nó chạy nhanh quá mà nhìn như lướt sóng vậy. Cái này muốn cắn mục tiêu thì có vẻ như là hơi khó đấy. Ở trên mấy cái đường cầu này thì tôi gặp mấy con nhện. Tôi dùng bola trói bọn nó lại và dùng cây giáo metal được tặng từ mấy con sinh vật chết xung quanh để lấy chư tin từ mấy con nhện. Có gì để tí nữa còn lại biên cưỡi. Xung quanh khu đó tôi gặp một con hà mã. Nó khá là hung dữ. Vừa nhìn thấy tôi là muốn ăn tươi nuốt sống luôn. Tôi phóng cho nó mấy gậy ngất luôn. Con này thì có thể thuần hóa bằng quả mọng được. Nó là một con hà mã da vàng, trông như kiểu bị bệnh gan giai đoạn cuối vậy. Định đi kiếm con gì đó để test sát thương. May là lúc này có ống nhòm rồi thì mới biết con rái cá này đó là Eternal Prime. Máu của nó là hơn 700k, sát thương là 305% luôn. Và đó mà cắn nó thì chắc là cút luôn đấy. Sát thương của con hàm mã này cũng khá là cao, cũng được hơn 800 sát thương một phát cắn. Và sát thương của nó có thể lên được 1k3 luôn. Tôi phát hiện ra là sát thương của nó cũng tùy thuộc vào cái mức tim của nó. Nhịp tim của nó tăng cao lúc chạy. Lúc đang chạy nhanh chỉ cần đớp một phát thôi là sát thương của nó rất cao luôn. Thời điểm đầu game có con này bảo kê thì còn gì bằng nữa. Có lẽ là tôi nên đi tìm một con thú bay, rồi đi tìm một nơi nào đó để làm nhà thôi. Chứ quanh quẩn như thế này, vớ vẩn lại gặp con gì đó nó vồ cho một phát bay màu thì thôi luôn đấy. Đang đi thì gặp một con khỉ đít đỏ. Tôi bắt nó làm thú trên vai cho đỡ buồn. Ngay phía bên dưới kia có con Bertea đang ngất, nhưng bên cạnh nó là một con Saber nguyên tố điện. Nhìn cũng thèm lắm nhưng mà không làm gì được đấy. Ở đây tôi thấy một con Tabezara cũng là nguyên tố điện luôn. Con này thì có thể thuần hóa bằng thịt thường được. Cũng may là trong túi đồ của tôi có vài miếng thịt đùi. Tôi sẽ thuần hóa nó để làm thú bay luôn. Với 26k turbo thì chỉ cần một giáo là xong rồi. Khi nó vừa mới ngất thì có mấy con nhện xung quanh nó đến phá. Tôi phải dùng cây giáo để cứu nó, chứ không là phần trăm tem minh nó về không mất. Trong lúc đó không biết từ đâu xuất hiện trong người tôi một bình tem minh. Chắc là có con gì đó xung quanh nó chết nên là tôi được tặng rồi. Tôi cho con Tabezara nó uống và để nó ăn thịt đùi để thuần hóa nó luôn. Khi nó tỉnh thì tôi có thể cưỡi được nó luôn, nhưng có vẻ uống bình tem minh nó hơi quá liều rồi. Tôi phải chế ngay quả cầu thu thú để thu con Tabe vào rồi thả nó ra lại để cho nó hồi lại turbo. Trước khi đi kiếm nơi nào đó để làm nhà thì cũng không thể nào quên con hà mã được. Ok, bây giờ bắt đầu đi kiếm chỗ làm nhà này. Con Tabezara này nó là nguyên tố điện nên là nó sẽ có thể khạc ra điện được. Theo như tôi biết thì nguyên tố điện và nguyên tố độc nó sẽ bơm được turbo vào mồm mấy con thú tầm cỡ đổ xuống. Còn từ mấy con thú Prime đổ lên thì sẽ phải dùng thú tay ở cao hơn thì mới có thể bơm được turbo vào mồm mấy con đó. Bay loanh quanh thì tôi có tìm được một cái ban công khá là lớn. Nó có luôn một cái hồ bơi vô cực ở đây. Khu vực này khá là rộng rãi. Có khi là tôi làm nhà ở đây luôn quá. Ở đây có sẵn một cái tổ ong luôn. Người ta bảo là đất lành chim đậu, còn đây là ong đậu đất lành.
tôi đặt luôn vài cái nền xuống, kèm với đó là mấy cái lò để nung metal luôn. Trên cái ban công này sắt vụn khá là nhiều, tôi sẽ nung tạm sắt vụn ra để lấy ít metal từ nó trước đã. Sau khi đã có vài miếng metal, tôi làm một cái bàn smithy rồi mở rộng cái nền ra thêm một chút. Trong quá trình đi tìm nhà thì tôi có tiện tay giết một vài con thú, và may mắn trong số đó có một vài con nó tặng cho tôi một ít đồ. Nó toàn là đồ xịn thôi. Mấy món đồ này thì không cần phải nâng cấp luôn, nó đã nâng cấp sẵn rồi, chỉ việc lựa ra vài món ngon rồi dùng thôi. Tính ra là cái mob này ưu ái cho người mới chơi ghê chứ. Mấy bạn nào mới chơi ARK là chơi cái mob này hợp lý đấy. Công cụ vũ khí là có đủ luôn nha. Nhà cửa cũng đã có vị trí để dựng rồi. Bây giờ tôi sẽ đi kiếm metal để farm thêm. Metal trong map này thì cũng khá là dễ kiếm, đi loanh quanh vài bước là sẽ thấy vài quặng liền. Sau khi farm xong tôi mang về để nung luôn, để chuẩn bị làm những thứ cao cấp hơn. Trong lúc metal đang được nung, tôi sẽ học hết mấy cái công thức bàn chế tạo hay là mấy cái tủ chứa đồ của Eternal luôn. Kèm với đó là một cái bộ giáp cỏ với chỉ số 600 giáp cho mỗi món. Và cũng không thể thiếu mấy cái món thịt cao cấp để tuần hoàn mấy con thú cao cấp trong mob nữa. Sau đó tôi đặt mấy cái tủ của Eternal ra để thử nghiệm. Cái tủ đầu tiên tôi đặt ra, ngay bên trên nó có một con ốc sên. Công dụng của nó là có thể chế tạo được polymer và xi măng từ những cục chất nhầy từ con ốc sên nó thải ra. Và cái thùng này nó sẽ tự động nhặt mấy cái chất nhầy đấy và tự động chế tạo luôn. Tôi sẽ đi bắt vài con ốc sên về để test sau. Tiếp theo là một cái tủ bên trên có một cái quặng crystal. Thực ra nó là crystal của con gacha nó thải ra đấy. Cái thùng này thì nhiệm vụ của nó là tự động nhặt thôi. Tiếp theo nữa là một cái farm box. Cái box này nó có tác dụng hút những nguyên liệu và vật phẩm từ mấy con khủng long của tôi nó sản xuất ra. Cũng phải tùy theo chức năng của mỗi con luôn. Và đây là hai cái tủ đựng giáp và yên cưỡi. Công dụng của nó cũng không khác gì cái tủ thường cả, chỉ khác cái là ngoại hình thôi. Chủ yếu là để mình sắp xếp vật phẩm cho nó gọn gàng hơn thôi. Bây giờ tôi sẽ cần có một ít electronic và polymer để làm một số thứ như là bàn dịch chuyển và súng thu thú để di chuyển đây đó và săn bắt cho nó dễ hơn. Polymer trong map này nó có thể thay thế bằng cách là đi giết mấy con sinh vật bị nhiễm element này. Giết bọn nó sẽ tới corrupted ở trên người nó cũng là nguyên liệu tương tự như polymer luôn. Còn xi măng thì có thể xuống dưới lòng đất và đi kiếm mấy bọn hải ly để mượn. Nhưng có vẻ như là khu vực này mới được lót ra nên thành ra bọn hải ly nó chưa có sản xuất kịp. Tôi cứ đi vài vòng rồi nhưng mà không thấy một cái tổ hải ly nào cả. Chắc là chưa sản xuất kịp rồi. Nếu vậy thì tôi sẽ quay lên trên mặt đất rồi đi thuần hóa một vài con ốc sên để test cái tủ chế tạo xi măng kia xem sao. Tôi bắt được hai con ốc sên, mang về bật chế độ Wuthering lên cho nó để cho nó đi lại tự do và thải mấy cái chất nhầy ra. Bây giờ chỉ cần bật cái chức năng của cái thùng lên thôi là nó sẽ tự động nhặt vào trong và tự động chế tạo luôn. Nhưng có vẻ tốc độ sản xuất của mấy con ốc sên nó hơi lâu thì phải. Muốn có được số lượng nhiều thì chắc là phải thuần hóa vài chục con ốc sên thì mới đủ được. Nhưng trong cái mob này nó còn một cách khác nữa, đó chính là chế tạo cái ổ này. Công dụng của nó thì giống cái cối giã thuốc thôi, nhưng mà nó chỉ làm được vài thứ thôi. Ngoại hình của nó là ổ của con kền kền trong suốt, và công dụng của nó là như thế này đây. Nó sẽ tự động chế tạo xi măng và narcotic và có thể làm được cả thịt thối nữa. Phải bỏ đúng nguyên liệu thì nó mới có thể chế tạo được, chứ nó không có tự sản xuất đâu. Tốc độ chế tạo của nó thì cũng khá là nhanh. Có xi măng rồi, bây giờ tôi sẽ có thể làm được mấy cái bàn của mob rồi. Kèm với đó là một cái tượng gom xác. Cái tượng này thì tác dụng của nó giống cái bàn dịch chuyển thôi, có thể gom được xác mà tôi đã chết trước đó. Tiếp theo là một cái nồi nấu kit bowl của mob Eternal. Cái nồi này thì nó không khác gì cái nồi bình thường đâu, chỉ được cái là nguyên liệu nó sẽ rẻ hơn thôi. Và cuối cùng là một cái tủ pha chế sơn. Ba cái bàn chế tạo này, hai cái bên ngoài thì chức năng nó giống nhau, còn cái ở giữa nó chế tạo mấy cái món đồ của Vanilla thôi. Đồ của Vanilla thì tôi thích dùng của SS hơn. Bây giờ tôi sẽ chế tạo cái bộ giáp cỏ của Eternal này. Mỗi món được cộng thêm 600 giáp nữa và cũng có chức năng chống nóng chống lạnh luôn. Mấy cái giáp này thực ra là mặc cho có thôi, chứ bọn sinh vật trong này nó cho một hit là đi à. Ngoài ra Eternal nó có cái cánh này nữa. Cái cánh này nó xịn hơn của Vanilla rất nhiều. Cánh của Vanilla thì chỉ có cắm đầu xuống thôi, còn cái này thì tôi có thể tự chủ bay lên trên mà không cần lấy đà luôn. Tức là có thể bay lên bay xuống thoải mái mà không cần phải đứng trên cao luôn. Sau đó tôi xem qua mấy cái món thịt cao cấp để tuần hoàn mấy con thú cao cấp. Nó yêu cầu có DNA và trái tim của khủng long. Hai món đó có thể giết mấy con sinh vật bên ngoài là sẽ có thôi. Có lẽ là tôi sẽ phải đi săn khá nhiều đấy. Nhưng trước tiên tôi sẽ cần phải có một cái bộ dịch chuyển và súng thu thú trước đã. Có cái này thì dễ di chuyển. Sau đó tôi mang con Tabezara đi săn. Trong lúc đó vô tình tôi gặp một con Gigan nguyên tố độc. Nó đang nằm vắt lưỡi ở đó. Tiện tay tôi thuần hóa nó luôn. Cấp độ thì cũng không quan trọng cho lắm, tại vì cũng chỉ mang tính chất sưu tầm thôi mà. Chuyến đi săn vừa rồi tôi cũng kiếm được khá là nhiều DNA và trái tim của bọn khủng long. Giờ thì đã có thể làm được vài miếng thịt alpha để tuần hoàn mấy con thú cấp cao hơn rồi. Kèm với đó là có thể chế tạo được cái bình tên minh này nữa. Bình này thì khi cho uống, turbo nó sẽ tăng và food cũng tụt theo luôn. Trước khi đi săn tôi đặt một cái máng ăn của mob ra để cho mấy con thú ở nhà nó ăn trước đã. Đúng là đồ của mob có khác, cái gì nhìn nó cũng thú vị hơn. Tôi đang có được 2 miếng thịt, có lẽ là tôi sẽ dành để bắt 2 con gì đó, có thể giúp tôi farm tài nguyên được hoặc là bay nhảy được. Trong khu thành phố tôi tìm thấy một con Blood Stacker. Con này nó là nguyên tố lửa, con nhện để làm phương tiện di chuyển khá là ngon đấy. Nó là tier Elemental, có thể dùng thú Elemental để gây turbo cho nó được. Cứ cắn một cái rồi khạc điện, nó sẽ bị nhận 2 hiệu ứng tăng turbo và turbo của nó cũng sẽ tăng nhanh hơn.
Khi nó ngất thì chỉ cần cho ăn một miếng thịt alpha là xong rồi. Cách di chuyển con nhện này thì cũng khá là dễ thôi. Chuột trái là để bắn tơ ra để đu, tức là đu tại chỗ ấy. Còn chuột phải thì nó sẽ bám tơ và thu lại ngay lập tức. Nó giúp di chuyển linh hoạt hơn, kết hợp với cả nút nhảy nữa thì sẽ bật xa hơn. Con này nó di chuyển còn nhanh hơn cả người nhện đấy nhở. Và sát thương của nó thì cũng tạm ổn. Một phát cắn cũng được hơn 3k sát thương. Và chuột trái bắn tơ của nó còn có tác dụng nữa là dùng để tóm gọn một con mồi kéo lại gần và cắn. Nhưng nó chỉ đối với mấy con nhỏ thôi. Sau đó tôi bay qua khu sa mạc, vừa là để khám phá, cũng là vừa để kiếm một con gì đó để thuần hóa luôn. Và con đầu tiên mà tôi thấy và thuần hóa là con kangaroo. Con này dùng để farm quả và farm fiber thì hết bài luôn đấy. Nó lại là nguyên tố độc nữa chứ. Tiếp theo là một con Eternal Doedicurus. Đọc qua thông tin mob nó ghi sẵn ở đó. Con này nó vừa là thú farm nguyên liệu và nó còn có tác dụng giống như một cái cồi giã thuốc di động nữa. Chỉ cần bỏ nguyên liệu vào trong túi nó, rồi giữ E chọn chế tạo là nó sẽ tự động chế tạo luôn. Đó là thông tin về con Doe này. Tôi cứ thuần hóa nó trước rồi về tính sau. Sau khi xong con Doe, tôi thấy một cặp Pegasus, đó là nguyên tố độc luôn. Hai con này thì nó đi chung với nhau. Đồ ăn thuần hóa của nó chỉ cần trái cây là đủ rồi. Tôi cho nó ăn một quả dừa, khi nó tỉnh là có thể cưỡi được luôn. Và sát thương đâm húc của con này nó khá là to nha. Đây là chưa tăng điểm mà đã khỏe cỡ này rồi đấy. Con này dùng để farm tài nguyên thì cũng khá là ngon đấy. Loanh quanh ở khu sa mạc xong, tôi dịch chuyển thẳng xuống dưới lòng đất. Vừa mới đến nơi thì bị con trồn hôi nó vồ cho một phát rớt yên luôn. May là con nhện nó đang ở chế độ tấn công. Và lần này quay lại thăm Hải Ly thì bọn nó cũng đã sản xuất xi măng rồi. Có vẻ như bọn này cũng nghe danh của tôi, là mượn khi nào không dùng nữa sẽ trả. Cho nên bọn nó cũng không có ý kiến gì khi tôi mở cái tổ của nó. Bọn nó cũng biết thân biết phận phết đấy chứ. Hiện thể dưới này có mấy con gacha. Tôi tranh thủ bắt vài con về để nó giúp tôi dọn rác mỗi khi tôi đánh nhau về. Vì tôi thấy mỗi lần đánh nhau về là trong ba lô của tôi là một nồi giáp luôn. Phải có bọn này nó nhặt rác dùm thì nó mới đỡ được. Tôi sẽ bắt lấy 3 con. 3 con này nó sẽ nhặt mấy cái món đồ tôi ném ra để ăn. Nó ăn xong thì nó sẽ thải ra crystal. Để gom được crystal gọn gàng hơn thì tôi sẽ dùng cái thùng này. Nó sẽ giúp tôi nhặt crystal của mấy con gacha nó rớt ra. Và từ mấy cục crystal đó, khi bóc tách ra thì tôi được vài nguyên liệu khó farm ở trong cái map này. Ví dụ như ngọc trai trắng. Nhờ thế mà tôi sẽ có thể làm được cái thiết bị tìm thú. Cái thiết bị này thì nó cần ngọc trai trắng để làm mà. Có lẽ là tôi sẽ cần một con Ankilo để farm đấy. Tôi dùng cái máy tìm thú thì tìm được 3 loài. Đầu tiên là Eternal Ankilo, 2 là Ankilo thường, 3 là một loài Ankilo gì đó. Có vẻ như là nguyên tố phóng xạ thì phải. Cũng khá là tò mò nên tôi đi tìm nó để thuần hóa thử. Theo thông tin từ ống nhòm nó cho biết thì khi thuần hóa con này tôi sẽ có được cái hiệu ứng chống phóng xạ khi ở gần nó. Tác dụng của con này thì chỉ có vậy thôi. Tôi sẽ dùng con Tabezara để cắn ngủ nó rồi thuần hóa luôn. Sau đó tôi quay về tìm con Eternal Ankilo. Thông tin của con này nó giống như một cái lò di động vậy. Nghe thôi là đã thấy thích rồi. Thuần hóa xong tôi về nhà chế tạo cho em nó một cái yên cưỡi rồi đeo lên cho nó. Bây giờ bên trong cái túi đồ của nó đã biến thành một cái lò nung rồi. Tôi sẽ chuyển hết metal và scrap metal vào trong người nó để nung luôn. Đặc biệt là nung bên trong người nó là không cần đến chất đốt. Và tốc độ của nó thì khỏi phải bàn luôn. Cho nó bú thêm vài bình XP rồi tăng thêm vài điểm crafting skill thì tốc độ nung của nó còn nhanh hơn nhiều nữa cơ. Còn con kangaroo thì tôi không biết yên cưỡi của nó là gì cả. Có tìm mãi nhưng mà tìm không thấy. Chắc là con này bây giờ chỉ để trưng bày thôi anh em ạ. Thức ăn thuần hóa thú cao cấp, nó không chỉ có thịt alpha không thôi, mà nó còn có thịt pram nữa. Loại này nó còn cao cấp hơn cả thịt alpha nữa cơ. Nguyên liệu yêu cầu nó cần là DNA và trái tim của khủng long. Ok, sẽ phải có một chuyến đi săn khá là nhiều đấy. Trong lúc tôi mang con nhện đi săn thì có bấu víu được một con chuồn chuồn. Nó là Eternal Alpha mà lại còn là Elemental nữa cơ. Tổng 3 tay ở trong một con luôn mà. Và để đánh ngất được nó phải dùng đến thú Prime trở lên, hoặc là phải dùng đến mũi tên cao cấp thì mới có thể gây turbo được cho nó. Cứ bấu víu thế này thì cũng không giết được nó, mà cũng không làm gì được nó cơ. Tôi đành phải nhảy ra khỏi yên rồi dùng súng thu thú để thu con nhện lại rồi bỏ chạy. Tôi có dùng thử con Tabezara, nhưng thay vì khạc nó thì nó khạc cho tôi một phát tí thì chết. Và đây là mũi tên và đạn ngủ gây được turbo cho nó. Nguyên liệu chế tạo thì cũng không quá khó đâu. Tôi sẽ cần phải lựa chọn một cây nỏ xịn xó bên trong cái đống được tặng này. Tôi không có thêm mod nâng cấp vũ khí nên bây giờ trong cái đống này cái nào cũng là ngon cả. Tôi sẽ thử bằng mũi tên đá trước, nếu không được thì lên cái long neck sau. Có đồ chơi rồi tôi quay lại cho con chuồn chuồn để thuần hóa nó luôn. Cũng may là mũi tên đá vẫn có thể gây được turbo cho nó. Con chuồn chuồn nó khạc điện khá là nguy hiểm đấy, vớ vẩn là chết luôn đấy chứ. Cứ cố gắng giữ được cái khoảng cách đối với nó là sẽ có thể bắn ngủ được nó thôi. Tôi bắn vài mũi thì nó cũng đã ngất rồi, và nó chỉ ăn một miếng thịt alpha thôi. Khi nó tỉnh thì tôi có thể cưỡi được luôn. Sát thương khạc điện của con này thì nó không cao lắm, nhưng được cái là nó có thể tăng được turbo khá là nhanh. Con chuồn chuồn này cũng khá là ngon đấy chứ, nhưng chỉ có cái là bay hơi chậm thôi.
dùng vào thời điểm đầu game cũng được. Hiện ở đây đang còn một con nữa, tôi bắt nó luôn để cho nó có đôi có cặp. Trong lúc tôi đang cày điểm sơ sơ cho nó, tôi có giết một con Dimetrodon. Không biết thế nào thì nó lại tòi ra một cái quả trứng nóng hổi với cái tình trạng là đang nở. Và khoảng 1 phút sau thì nó nở luôn một con baby. Tôi thấy nó tội quá nên là claim và chăm sóc cho nó rồi mang về nuôi luôn. Ở chỗ này tôi vừa mới thấy một con nữa. Nó là một con Princess mang hình dáng của một con Featherlight. Tôi dùng con chuồn để gây turbo cho nó và thuần hóa nó luôn. Con này thì cho nó ăn thịt thường cũng được nên không có tốn gì nhiều đâu. Và nó là nguyên tố lửa, mà hình như là lưỡi con này nó hơi ngắn thì phải. Bình thường mấy cái dòng nguyên tố lửa này nó khạc lửa đốt khá là đau, mà đây con này nó khạc lửa lên được có vài chỉ số à. Lúc tôi đang khạc con Behemoth thì vô tình chạm mặt với con Priam, nó khạc điện cho một phát rớt yên luôn. Tôi hồi sinh lại ở nhà rồi lấy lại đồ từ cái tượng rồi quay lại chỗ con Princess thì vừa đúng lúc nó chết luôn. Ê, ngồi còn chưa kịp nóng đít nữa cơ. Lúc tôi quay về nhà thì bắt được một con Eternal Dodo. Trong người nó tôi thấy có một cái gì đó, có vẻ như là dùng để tiến hóa con Dodo này lên rồi. Nguyên liệu chế tạo thì chỉ cần trái cây và fiber thôi, cũng khá là rẻ nên tôi tiến hóa lên thử. Sau khi tiến hóa xong, nó biến thành màu xanh trong suốt luôn. Chỉ số của nó cũng được tăng thêm một chút. Không có cưỡi được nên là không biết khả năng của nó là gì. Sau khi có chuyến đi săn đó xong thì tôi cũng đã có đủ nguyên liệu để làm cái miếng thịt xanh lè này rồi. Có miếng thịt này rồi thì tôi sẽ có thể bắt được vài con thú cao cấp hơn. Tôi có chế tạo được 2 miếng, vậy là sẽ có thể bắt được 2 con rồi. Và trước khi đi thì tôi sẽ cần phải mang con Doe đi farm một chút thử. Hồi nãy có thuần hóa nó xong rồi quên chưa xem công dụng của nó là gì. Và đây là những gì mà con Doe nó farm được. Nó không chỉ là đá thôi nhá, mà nó farm được rất nhiều thứ. Có polymer này, metal cũng có luôn này, obsidian crystal, quả mọng, gỗ. Tính ra là chỉ cần thuần hóa một con Doe này thôi là nó giải quyết được toàn bộ nguyên liệu trong nhà luôn đấy. Tôi về nhà làm cho em nó một cái yên cưỡi. Khi tôi đeo lên cho em nó thì bây giờ cái túi đồ của em nó đã thành cái cối giã thuốc rồi. Trong này thì có toàn bộ chức năng của cái cối giã thuốc luôn. Để nó tự động chế tạo thì chỉ cần giữ E vào người nó rồi chọn vào phần crafting là nó sẽ tự động chế tạo luôn. Chỉ cần đủ nguyên liệu cho vật phẩm để chế tạo thôi là được rồi. Tốc độ chế tạo của nó thì khá là nhanh. Còn muốn nhanh hơn nữa thì chỉ cần tăng vào điểm crafting cho nó thôi. Sau đó tôi mang con Ankilo đi farm metal, vì sắp tới là tôi sẽ cần khá là nhiều metal đấy. Farm metal cho đầy túi rồi về nhà nung dần. Nguyên liệu nhà tôi bây giờ cũng khá nhiều rồi. Bây giờ tôi sẽ chuyển cây vũ khí sang cây long neck thay cho nỏ. Tôi dùng súng cơ bản luôn, không có thêm mod nâng cấp, với cả cũng không có bản vẽ nên thành ra là chơi cháy luôn. Có con Doe nó chế tạo như thế này thích ghê chứ, không cần phải chờ luôn mà, không cần nhiên liệu chất đốt gì cả, cứ thả vô là nó chế tạo thôi. Chỉ có cái là 1 được 1 chứ không phải là 1 được 2 hay là 3 giống cái bàn Cherry. Trong lúc tôi đang chế tạo đạn, tôi cứ nghiên cứu một vài cái món hồi máu của mob. Nó có món là HOT Poison, 25 hoa hiếm là có thể chế tạo được 10 cái. Mỗi khi cắn một miếng nó sẽ hồi được 50% máu. Nhưng nếu đem nó đi kết hợp với cả Crystal, Metal và Organic Polymer thì nó sẽ tăng được 75% máu. Và khi để nó ở thanh hotbar và ngồi trên yên cưỡi thì sẽ có thể hồi máu trực tiếp cho con thú đang cưỡi luôn. Còn hồi máu cho bản thân thì phải xuống yên cưỡi thì mới có thể hồi được. Đa phần là tôi toàn ngồi trên yên thú nên có cái này cũng khá là hợp lý đấy. Tôi chế tạo hẳn 95 cái luôn. Tôi tăng một ít điểm máu vào cho con ngựa, rồi cho con ngựa test thử cái hiệu năng của vật phẩm này. Đang ngồi trên yên cưỡi mà bơm máu được như này là không lo bị chết thú luôn đấy, trừ khi là bị sốc sát thương một phát chết luôn thôi. Được rồi, bây giờ tôi sẽ chuẩn bị vài chục viên đạn xịn rồi lên đường đi tìm con thú ngon nghẻ để thuần hóa. Trên đường đi tôi gặp một con rái cá Eternal Priam. Nó ăn thịt Priam, nhưng đọc qua cái thông tin có sẵn của nó thì thực ra là vẫn có thể thuần hóa theo cái cách thông thường được. Tôi dụ nó đến một cái hồ nước gần đó rồi giết một con cá trong cái hồ đó, sau đó là kéo đến cho nó ăn thì đúng là không khác gì Vanilla cả. Tôi bắt thêm một con nữa cho nó ăn. Thuần hóa xong là có thể cưỡi được luôn. Sát thương của con này nó gây ra khá là cao và nó giống với con hả mã, nó phụ thuộc vào nhịp tim tăng cao. Cứ bấm ship chạy thật nhanh rồi cắn một phát là sát thương sẽ to thôi. Cưỡi con này thì lúc nào cũng phải giữ cái nút ship thì sát thương nó mới có thể nổ to được. Ok, bắt được một con khá là xịn mà không tốn miếng thịt xịn nào cả. Nhưng tôi muốn một con gì đó có thể bay được, hoặc là một con gì đó nó có khả năng đánh boss. Tôi lượn lờ sang khu băng tuyết thì gặp một con gì đó, nó tên là Most Death from Below. Hình như nó là một con dồn hôi thì phải. Tôi thấy nó đang núp bên dưới mà lòi mỗi cái lưng lên thôi, mà hình như là nó đang bị kẹt hay sao ấy. Lúc tôi đang định chạy xa một chút thì con khốn nó trưởng trong một cái rụng nụ luôn. Thế là được một vé về nhà nhanh. Tôi về nhà lấy con Tabezara quay lại, định dụ cho nó ra khỏi cái chỗ đó. Ai ngờ không dụ được mà còn bị nó thả cho cái quả mưa thiên thạch, chết thêm một con thú bay nữa. Nhà cửa có một con nhện, hy vọng là không có cúng cho nó luôn, lần này chắc ăn hơn. Tôi tìm một cái chỗ đứng sát vách núi để nó có thể che được cái tầm thiên thạch rơi xuống chỗ tôi. Và lần này quay lại thì con khốn đó nó đã chịu ra ngoài rồi.
Nó đúng là một con trồn hôi luôn, nhưng với cái khoảng cách này thì hơi xa thì phải. Bắn được một phát, mấy phát sau là hụt hết luôn, tại vì nó xa quá mà. Ui đây, nếu như mà tôi ở ngoài lúc này thì chắc là hẹo rồi đấy. Đứng sát vách núi, nó có một cái mỏm núi trồi ra, nhờ thế mà tôi tránh được cái mưa thiên thạch đấy. Ở xa như thế này thì không bắn ngủ được nó rồi. Tôi làm liều phóng xuống chỗ nó luôn, rồi dùng súng bắn vội. Cũng may là lúc này nó không có xả chiêu gì cả, nên nhờ thế mà tôi có thể bắn ngủ được nó dễ dàng. Sau khi cho nó ăn xong thì tôi có thể cưỡi được luôn. Và đây là cái mưa thiên thạch đây. Cái phạm vi của nó là cực lớn nha. Hầu như là những con sinh vật trong phạm vi là đều dính hết luôn đấy. Có mấy con nhiều máu thì còn sống, còn mấy con ít máu là chết hết. Sát thương cắn của con này cũng khá là cao. Đấy là chưa tăng một tí điểm nào luôn đấy. Với con cừu đi phát sáng này, chỉ cần vài đớp là xong luôn. Đập phá ở bên khu băng tuyết không sướng, quay về thành phố phá mới thích. Đi tới đâu là bọn thú hoang nó chết đến đó. Túi đồ của tôi bây giờ quá trời đồ luôn mà. Trong chuyến đi phá làng phá xóm đó, tôi vô tình lấy được một vài công cụ mới. Công cụ này nó khá là xịn, cứ mỗi lần farm một cái, tài nguyên sẽ được tăng thêm 40%. Tôi có một cây cúp với một cây liềm, nhưng mà với sức farm của một con Doe thì chắc chắn là tôi không cần dùng đến cái công cụ để làm gì cả. Còn giáp trụ thì nó trong một đống luôn. Cái mob này mỗi lần đi đánh nhau về là lúc nào có một đống đồ như này luôn đấy. Đó là lý do tại sao tôi bắt mấy con gacha này đấy. Nó sẽ ăn dùng tôi mấy cái rác này. Còn mấy món dùng được tôi ném hết vào bên trong cái bàn chế tạo. Và mục tiêu của tôi trong cái mob này là boss bên trong 4 cái trụ này đây. Trong 4 cái trụ này nó là 4 loại boss khác nhau. Tôi sẽ chế mỗi trụ 2 cái, đặt ở nhà 4 cái, rồi kiếm chỗ nào rộng rãi đặt thêm 4 cái nữa là được. Cái trụ xanh lá này nó là boss của Vanilla. Boss Vanilla thì thôi ha, không có gì để nói cả. Thứ hai là trụ boss Eternal, nó là dạng boss khó. Trong này thì có rất nhiều thể loại boss khác nhau để tôi có thể đánh. Thứ ba là cái trụ màu tím này, nó cũng là boss Eternal nhưng mà là dạng dễ hơn. Cái trụ này nó dễ hiểu, nó là cái phiên bản dễ của cái trụ xanh blue ấy. Và cuối cùng là cái trụ màu cam. Bên trong này thì nó có 3 con boss khó nhất của cái mob này. Nó là dạng thần thánh luôn đấy. Nghe thôi là biết nó khó đến cỡ nào ở đây. Và trước khi đánh boss trong mấy cái trụ, tôi sẽ cần phải có thêm nguyên liệu và một vài con thú ngon nghẻ trước cái đã. Bây giờ tôi sẽ đi đến cái vị trí ở dưới góc bên trái này. Thông thường ở chỗ này nó sẽ xuất hiện mấy con thú rất là ghê. Và trong cái mob này nó cũng thế. Ở đây tôi có dò tìm được mấy con thú xương đen. Bọn này thì không ghê gớm gì cả, nhưng mà khi giết bọn nó sẽ ngẫu nhiên triệu hồi ra mấy con boss bên trong mấy cái trụ luôn. Đây là cơ hội để tôi có thể farm và kiếm được nguyên liệu của boss. Con trồn hôi của tôi thì nó đủ sức để đánh mấy con boss dạng yếu, nên sẽ không lo bị chết ở đây đâu. Sau khi tôi đánh xong con khỉ với con tê giác xong, nó xuất hiện một con Bionic Magmasaurus. Con này là dạng boss tier 2 luôn, nhìn là biết không đủ sức để đánh nó rồi. Cứ tránh xa nó ra cho nó an toàn. Không những là có một con mà nó xuất hiện luôn 2 con cơ. Ngay gần đó nó xuất hiện một con Spectral Griffin. Con này ngoại hình của nó trong suốt luôn. Thấy nó lạ nên tôi muốn thuần hóa nó, nhưng trong lúc đó thì có mấy con loi nho đến phá, rồi tôi lại lỡ tay tiễn nó đi xa luôn. Phí quá trời phí luôn đấy chứ. Bây giờ tôi sẽ đánh tiếp bọn xương đen để nó triệu hồi thêm vài con boss nữa. Lần này thì nó ra một con bờ te. Con bờ te này nó khá là trâu nha. Nó nằm trong dạng boss khó mà, nên thành ra nó trâu hơn mấy con khác. Sau khi đánh xong thì nó xuất hiện một con Manticore. Máu của con Manticore nó gần 200 triệu thôi, nhưng vì cái bản chất lớp da dày của nó nên giúp nó trâu hơn rất nhiều. Trong lúc tôi đang đánh con Manticore thì nó lại xuất hiện một con khỉ, kèm với đó là một con Titan Goat nữa, xong được bonus thêm một con nhện chúa nữa chứ. Cũng may là con trồn hôi của tôi nó cũng khá là trâu và khỏe, nên vẫn có thể trụ được. Sau khi xong con Manticore với mấy con khác, chỉ còn lại là con Titan Goat. Con này thì nó khá là trâu, nên tôi quay đầu bỏ chạy trước. Đánh mãi mà nó súng có chút máu à. Tôi kiếm một cái chỗ an toàn để đứng, kiểm tra lại túi thì tôi thấy nhận được khá là nhiều đồ, mà toàn là đồ ngon thôi. Giáp thì từ mấy nghìn đến 10 mấy nghìn luôn. Tôi lựa một bộ giáp có chỉ số cao nhất để mặc. Sau đó lại xuống đánh thêm một lượt nữa. Lần này nó xuất hiện 2 con Mystical Armor Giga và một con Wyvern lửa. Bọn này nó cắn cũng khá là đau, xong lại còn bị đẩy lùi nữa chứ, cũng khá là khó chịu đấy. Cũng khá là vất vả thì tôi mới giết được con Wyvern với 2 con Gigan đó. Con trồn hôi này nó hơi nhỏ một chút nên thành ra là bị thiệt với mấy con to. Và con trồn hôi này thì nó khá là lỗi. Khi tôi về nhà nhảy ra khỏi yên thì nó lại để cho tôi lơ lửng như này. Không còn cách nào khác là tôi phải chế tạo cái bình thuốc độc, rồi tự uống tự chết luôn. Nhờ thế thì mới thoát được cái lỗi đấy. Sau khi nhặt lại xác, tôi cũng mặc thử bộ thách của mob. Bộ này thì không cần phải nạp element vẫn có thể bay được, nhưng mà với cái màu xanh này thì nó hơi xấu. Mà giáp có trâu đến mấy thì cũng chỉ một đớp thì thừa, một cắn thì dư. Cho nên là tôi vẫn mặc cái bộ đồ của Manticore cho nó đẹp. Lúc sau tôi có lượn lờ ra khu giữa của thành phố. Vừa đúng lúc nó xuất hiện ra một nùi thú ở giữa thành phố. Tôi tìm ngay một cái góc đứng an toàn và nhìn thấy trong đó có một con Silver Knight. Máu của nó là 3,5 triệu, turbo của nó là 19,8 triệu, chỉ số sát thương là 2k9. Ôi, chỉ số con này nó khỏe điên. Thức ăn thuần hóa của nó là thịt Brian. Bên cạnh nó là một con Midnight Shadow.
Con này thì chỉ số của nó yếu hơn, nhưng mà trông cũng được. Để thuần hóa được con Griffin Silver Knight đó, tôi sẽ quay về nhà làm cái bộ bẫy bằng cổng metal, bẫy nó lại thuần hóa cho nó dễ. Sau khi làm xong mấy cái cổng, tôi quay lại tìm cái chỗ vắng vẻ, đặt mấy cái cổng xuống để làm bẫy, rồi dùng súng để bắn dụ nó vào. Lúc nó bay đến gần thì tôi chạy không kịp, thế là bị khạc cho bay màu luôn. Ở phát sau thì không hiểu sao tôi sống được cái pha đó để đóng cửa luôn đấy. Dù sao thì nó cũng đang nằm ở trong cái bẫy rồi. Bây giờ thì cứ thoải mái mà bắn thôi. Lúc sau tôi đang bắn ngon lành thì không hiểu sao nó chui ra được cái bẫy đấy và nó lao đến tấn công tôi. Rõ ràng là nó đang trong bẫy luôn đấy. Lúc sau quay lại thì nó đang kẹt ở một cái xác, nhờ thế mà tôi lại có thể bắn nó dễ dàng hơn. Nhưng khi bắn được 80% thanh tô bầu của nó thì nó lại quay đầu bỏ chạy đi mất. Hên là ở nhà tôi còn một con chuồn chuồn nên vẫn có thể đuổi theo và bắn thêm được vài viên nữa. Lúc nó ngất và rơi xuống, nó rơi xuống đúng chỗ mấy con raptor đang chơi đùa ở đó. Tôi nhanh chóng cho nó ăn để tỉnh luôn, chứ để nó nằm thêm một chút nữa là cái phần trăm tên minh hết luôn đấy. Con Griffin này thì chỉ có 2 chiêu thức thôi. Một chiêu là khạc ra mấy cái thiên thạch màu đen, khi chạm đất nó tạo ra cái vùng dung nham. Chiêu thứ hai là khạc ra lửa đỏ, nhưng sát thương của con này nó gây ra khá là lớn, chứ không hề nhỏ một chút nào đâu. Trong túi tôi đang có cái bộ giáp của nó, tôi mặc lên cho nó nhìn nó ngầu hơn hẳn. Bản chất của nó nhìn đã ngầu rồi, khi mặc cái này lên nó còn ngầu hơn cơ. Sau đó tôi quay lại giữa thành phố để thuần hóa nốt con Midnight Shadow. Lúc tôi bắn ngất nó thì tôi quên mất là tôi hết thịt Brian rồi, cho nên là tôi phải về nhà chế thêm vài miếng nữa. Và lúc sau quay lại thì không thấy nó đâu cả. Tôi tưởng nó tỉnh lại rồi xong bay đi mất cơ. Tôi mở menu những con thú đang bị tôi đánh ngủ thì thấy nó vẫn đang ở vị trí này, nhưng lại không thấy nó đâu cả. Tôi đổi góc nhìn rộng hơn thì thấy nó đang nằm bên dưới cái nền này luôn. Thế này thì làm sao mà thuần hóa trời. Cái map này tôi tưởng nó tối ưu tốt lắm, hóa ra là vẫn có lỗi à. Thôi thì biết làm sao được, hóa kiếp cho em nó, đợi lần sau gặp lại thì bắt thôi. Sau khi có được cái con thú mạnh rồi, tôi quay lại cái góc trái của bản đồ để test sát thương của con này. Lần này tôi quay lại với một con thú bay và còn sát thương to như thế này nữa, nên thành ra đánh mấy con boss này nó dễ gì đâu luôn đấy. Tôi đánh xong con này thì nó xuất hiện thêm một con khác, nên cái đánh hoài mà không thấy hết luôn mà. Đánh đến giờ mới hết này. Nó như một cái hệ thống dây chuyền ấy. Bây giờ mà muốn đánh thêm thì phải giết mấy con xương đen thì nó mới chịu hồi ra thêm được. Thực ra là bây giờ cứ lặp đi lặp lại thôi, chứ không thấy con gì mới cả. Cũng có tỷ lệ phần trăm xuất hiện mấy con boss dạng khó, nhưng mấy con Wyvern này thì xuất hiện liên tục này. Cả con Titan God này nữa. Bây giờ có con Silver Knight này rồi, nên thành ra bây giờ giết mấy con này nó dễ gì đâu luôn. Mà hình như là tôi có được cái con Silver Knight này thì bây giờ tôi là bá chủ rồi còn gì nữa. Sát thương gây ra toàn trên 100 triệu không. Sau khi đánh chán chê ở đó xong, tôi quay về giữa trung tâm thành phố. Lần này nó có xuất hiện thêm vài con nữa. Trong đó tôi thấy một con Griffin mới. Nó là một con Griffin Bacon Overlord. Có vẻ như là nó cũng giống con Silver Knight, nhưng với phiên bản thích. Để thuần hóa được nó, tôi sẽ cần phải có một cái miếng thịt cao cấp Instant Template thì mới có thể cho nó ăn và thuần hóa được. Món thịt này thì tôi chưa có học được công thức, và để mở khóa được cái món thịt đó thì tôi sẽ cần phải đánh một con nhện chúa ở phiên bản khó nhất, nhưng mà phải triệu hồi bên trong cái trụ thì mới được. Hiện tại thì tôi đang thiếu khá là nhiều nguyên liệu để triệu hồi boss, nhưng trong cái mod Eternal nó có một cái máy này chuyên dùng để chuyển đổi những cái món đồ khó kiếm bên trong cái mod Eternal. Nhà tôi hiện tại thì hơi chật, có lẽ là tôi sẽ xây lại và lên thêm một tầng nữa để đặt thêm vài cái máy, sửa sang lại nhà cửa, thay đổi nguyên liệu luôn cho nó đẹp. Sau một lúc thì tôi cũng đã xong được cái ngôi nhà rồi đây. Nó không to lắm đâu, nó chỉ vừa đủ để đặt mấy cái thứ cần thiết để tôi chế tạo thôi. Và đây là cái máy đổi tài nguyên mà tôi nói đây. Cái máy này thì nó chạy bằng xăng. Bên trong cái máy này thì nó không phải là có toàn bộ vật phẩm cần thiết. Những thứ cần thiết mà tôi nói ở đây đó chính là mấy viên ngọc này. Bảo để farm mấy ngọc này thì thật sự là rất cực. Thay vào đó thì chúng ta chỉ cần giết một con thôi, nó là con boss bờ te, rồi mang ngọc của con bờ te vào trong này. Nó có thể đổi lại được mấy cái ngọc khác. Chỉ cần trao đổi với cái máy đó là bây giờ tôi đã có thể chế tạo được cái summoning này. Đây là vật phẩm để triệu hồi boss đấy. Một lần chế tạo là được 5 đến 10 cái. Tôi chế tạo xong thì được 96 cái. Có lẽ là còn thiếu khá là nhiều cho những con boss khác, nhưng sẽ đủ với mấy con boss mà tôi đang cần hiện tại. Tôi mang 4 cái trụ boss dư xuống dưới cái bờ hồ dưới chân nhà. Chỗ này nó khá là thoáng, triệu hồi boss ở đây đánh có hợp lý luôn đấy. Bây giờ tôi sẽ bỏ 96 cục summoning vào trong đó, rồi triệu hồi mấy con boss Phantasmal. Boss này thì là dạng khó, giết bọn nó sẽ mở được vài công thức hữu ích. Đầu tiên là con Manticore. Con này tôi gặp ngoài góc bản đồ khá là nhiều nên không có lạ lẫm gì cả. Khi giết nó xong, nó xuất hiện một con boss Summer One. Con này nó cũng khá là khó chịu. Nó có khả năng triệu hồi ra mấy con boss, toàn mấy con boss tỷ máu không à. Như con tê giác là 2 tỷ 8 máu này. Tiếp theo là đến con nhện chúa. Khi giết xong con nhện chúa, tôi mở được công thức thịt xịn luôn. Bây giờ thì có thể thuần hóa được con Bacon rồi. Và trong lúc đó thì nó xuất hiện một con Dark Hierophant. Nó là Reaper King đấy. Nó ném skill mà tôi phải chạy đi ngay luôn mà. Tuy không phải là chiêu one hit, nhưng nó nổ to quá thì lại hơi rén. Con này máu của nó là 1 tỷ 7, nhưng mà nó trâu cực kỳ luôn. Tôi xả kỹ năng vào đầu nó cũng chỉ khoảng 100.000 máu đổ lại thôi. Đánh thế này thì không biết là đến bao giờ mới xong luôn đấy. Mà hình như nó là dạng thần thánh luôn hay sao ấy. Có vẻ như là tôi chưa đủ sức để đánh nó rồi.
Tôi sẽ bay ra xa để cho nó biến mất và tôi sẽ tính sổ nó sau. Tiếp theo là đến con khỉ đột dạng khó. Con này thì nó trâu hơn con nhện một chút thôi, cũng do là nó quá yếu so với con Silver Knight của tôi. Trong lúc đó thì nó xuất hiện một con anti Silver Knight. Đây chắc chắn là anti fan luôn. Khi con khỉ đột nó chết thì nó xuất hiện một con gà tây. Con này máu của nó là hơn 300 triệu, nhưng mà con này nó trâu ghê luôn đấy trời. Đánh lâu quá nên tôi bay lên trên cao để cho nó biến mất, lúc nào đó sẽ tính sau. Tiếp theo là một con Ursa Major. Nó là dạng boss khó. Ngoại hình của nó là một con gấu trong suốt. Khi nó chết thì nó xuất hiện một con Titan God. Lúc mà tôi chưa có con Silver Knight, đánh mấy con này nó khổ gì đâu. Bây giờ thì lại dễ quá rồi. Ngay sau con Titan là một con nửa Gigan và nửa Dororex, và nó có tên là Darkstar. Nó cũng là dạng boss khó luôn, nhưng máu của nó thì chỉ hơn 130 triệu thôi. Và con boss Summon, nó summon ra một con thủy quái trên bờ. Con này nó khá là trâu. Máu của nó là 38 tỷ rưỡi. Sát thương nó gây ra thì không quá cao, nhưng trâu chó cũng là một lợi thế đấy. Sau đó nó xuất hiện một con rồng xanh ngọc, tên Mini Ninja Boss. Máu của nó là 600 triệu. Con này cũng khá là trâu. Tôi sẽ nhắm vào con Summoning trước, chứ để con 38 tỷ máu nó trâu quá. Bây giờ chỉ còn lại con Mini Ninja thôi. Sau khi đánh xong mấy con boss đó, tôi có được vài món triệu hồi mấy con boss đã thuần hóa. Tôi có được 2 con Velo phiên bản nguyên tố lửa. Kỹ năng của nó thì không khác gì Vanilla cho lắm, cũng chỉ là bắn mấy cái gai ra thôi. Trong lúc đó nó xuất hiện một con gấu Eternal Fit và một con Pegasus nguyên tố lửa. Thấy 2 con nó lạ nên tôi bắn ngủ cả 2 con để thuần hóa, bổ sung vào cái bộ sưu tập luôn. Tiếp tục với con Velo, tôi thấy nó có chiêu khạc lửa vàng nữa, nhưng cũng chỉ có thế thôi, chứ không có gì khác cả. Tiếp theo là một con sói màu tím. Con này thì cũng thế, không khác gì phiên bản thường cả, và được thêm một con cá không gian nữa. Và trong lúc đó thì tôi có thuần hóa thêm được một con Midnight nữa, bắt để sưu tầm thôi mà. Và sau chuyến đánh boss đó, giờ thì tôi đã có thể làm được cái miếng thịt đắt giá nhất trong này rồi. Với miếng thịt này, tôi quay lại chỗ con Griffin Bacon. Tôi dụ cho nó vô cái bẫy rồi bắn ngủ nó. Tuy là không có dám đóng cửa, nhưng được cái là nó đang target vào mấy cái cổng, nên cứ thoải mái mà bắn thôi. Lúc gần ngất thì nó định chạy, nhưng mà chạy làm sao được nữa. Sau khi thuần hóa nó xong, tôi mang về gắn cho nó 2 cái giáp, cho nó cắn mấy cái bình XP và tăng tối đa chỉ số máu và sát thương cho nó. Trong lúc tôi đang chuẩn bị đi test sát thương thì gặp lại con cừu đi phát sáng Eternal Dominus Ovis. Gặp nó 2 lần rồi, bây giờ mới có cơ hội để thuần hóa nó đây. Con cừu này thì là nguyên tố lửa, nó làm cái gì cũng ra lửa hết, và có chiêu thức đặc biệt là gọi đệ. Mấy con đệ này thì con nào con nấy trong người cũng mang một ký bom, chỉ cần ra lệnh một cái thôi là nó cho địch banh xác luôn, cũng khá kinh đấy chứ. Ở đây còn một con Bacon nữa, nhưng tôi nghĩ một con là đủ rồi, cho nên là tôi khử nó luôn. Sát thương của con Bacon sau khi tăng điểm, tôi thấy nó không khác gì con Silver Knight cả, cũng là 100 triệu sát thương thôi mà. Ở khu này nó không chỉ có một con thôi đâu, nó có đến 2 con cơ. Nhưng khi tôi đánh đến con thứ 2 thì nó gọi luôn cả 4 nó ra. Bacon Overlord Daddy. Con Daddy này nó có khả năng cấm bay khi ở gần. Sát thương thì nó không cao lắm đâu, nhưng cũng khá là khó chịu khi bị đẩy lùi liên tục. Mấy con boss này hình như là dạng ẩn thì phải, nó sẽ ngẫu nhiên xuất hiện khi hệ của nó bị giết quá nhiều. Giết nó xong thì tôi mở khóa được vài thứ. Và ngay gần đó vừa xuất hiện một con Bacon Bigfoot. Nó có thể thuần hóa được luôn, và nó ăn cái món thịt xịn nhất, giống như con Bacon Griffin luôn ấy. Nhân tiện thì trong túi đang còn đạn, tôi sẽ bắn ngủ nó để thuần hóa luôn. Bắn ngủ nó xong, tôi về nhà chế cái miếng thịt đó, sau đó mới quay lại cho nó ăn. Con Bigfoot này chỉ có vài chiêu thức thôi, nhưng nó có một chiêu khá là ghê. Nó gọi ra mưa thiên thạch. Thiên thạch nó bay như kiểu là tận thế vậy. Phạm vi của nó là cực kỳ lớn luôn nha. Sát thương thì cũng may là không quá cao cho lắm, nhưng thế này thôi cũng đủ cho cái thế giới này nát bét rồi. Đây là trong khu vực thành phố, nó còn bị cản nhiều nha. Lúc tôi đi ra ngoài thành phố thì nó không khác gì là tận thế cả, nhưng cũng chỉ là hàng trưng bày thôi. Ok, hồi nãy đánh boss xong sao nhãng quá. Giờ thì tôi sẽ đánh lại từ đầu luôn nha. Quay lại đầu tiên là con Manticore. Tiếp theo là đến con nhện chúa, rồi đến con gấu chó. Khi nó chết thì nó gọi thêm mấy con boss nữa. Đánh xong mấy con đó thì lòi ra con gà tây. Lần trước thì tôi bỏ qua cho nó rồi, còn lần này thì tôi sẽ cố gắng giết nó để xem nó có cho tôi cái gì không. Khi nó chết thì tôi nhận được vài viên ngọc của boss thôi, nhưng nó để lại một con Summoner. Con Summoner nó gọi ra quá trời luôn, đánh mỏi tay luôn đấy chứ. Chắc là tôi sẽ xử nó luôn, chứ để nó triệu hồi ra thêm.
thì cũng chỉ là mỏi tay thôi. Trong lúc giải lao tôi có bay ra giữa thành phố, tôi gặp một con dơi ở chỗ này. Đọc qua thông tin từ con dơi này có vẻ như là một dạng hiếm, và khi giết nó ở dạng boss này, nó có tỷ lệ phần trăm xuất hiện một con thuần hóa được. Không biết là mạnh yếu như thế nào, nhưng mà 1% là có vẻ như là hơi khó nha. Tôi giết nó luôn và nó không xuất hiện gì cả, chỉ có 1% thôi thì dễ gì được. Ok, đến mấy con boss tiếp theo nào. Khi nó xuất hiện nó là một con Darkstar. Con này trước đó thì tôi đánh rồi, nó cũng yếu thôi. Kể ra trong mấy cái trụ này, mấy con boss nó cũng không có gì mới cả. Toàn mấy con boss nó có thể xuất hiện tự nhiên thôi. Khi giết con này thì tôi mới để ý là nó có cho tôi một cái cục màu xanh này. Công dụng của nó là khi bỏ một viên vào trong người con thú cưỡi, sau đó bấm Ctrl cộng X, nó sẽ có tác dụng là hồi sinh con thú khi nó chết. Gọi dễ hiểu nó là đá hồi sinh đấy. Mỗi cục thì chỉ sử dụng được một lần thôi. Sau đó tôi lượn qua mấy cái hang để nhặt artifact về để triệu hồi boss tiếp theo. Dàn boss tiếp theo là Mystical. Mấy con boss này nó là mấy con để tôi farm ngọc đấy. Tôi sẽ đánh con đầu tiên là con Bigfoot. Thứ hai là con Mammoth, nó bonus thêm một con Titan Goat và một con cá voi không gian nữa. Thứ ba là con Tê Giác, nó bonus thêm cho tôi một con Terra Nova. Không biết là dòng dõi gì luôn, nhưng khi giết nó thì sẽ có 10% thuần hóa. Thay vì nó xuất hiện cái bản thuần hóa thì nó xuất hiện một con nhện chúa nữa, và sau con nhện là một con gà tây. Nó cứ lặp đi lặp lại ấy nhỉ. Bây giờ sẽ là đến boss Bionic dạng khó này. Tôi sẽ phải về cái trụ ở nhà để gom đồ trước, sau đó mới mang xuống dưới để triệu hồi tiếp được. Đầu tiên là một con Bionic Giga. Con này cũng có 10% xuất hiện phiên bản thuần hóa. Và ở con tiếp theo thì không phải là đánh, mà nó là phiên bản thuần hóa sẵn. Trong cái tệp boss này, nó có 2 phiên bản thuần hóa sẵn rồi. Tôi sẽ đánh luôn cái con thứ hai, đó là con Bionic Magma Soul. Con này thì tôi cũng gặp rồi. Và 2 phiên bản thuần hóa. Con đầu tiên là một con gà micro. Con này trong phiên bản là có thể cưỡi được này. Thay vì nó to ra thì bản thân tôi lại bị nhỏ đi, trông nó cứ sao sao ấy. Con thứ hai là con Begomastak. Con này là con thú trộm đồ đấy, và con này cũng có thể cưỡi được luôn, và bản thân tôi lại bị thu nhỏ tiếp. Và 2 con này thì không có chiêu thức gì cả. Boss ở trong cái trụ đó thì cũng chỉ có vậy thôi. Bây giờ tôi sẽ đánh với cái trụ tiếp theo, đó là trụ Internal Boss thường. Tôi sẽ về nhà gom đồ trước, gom toàn bộ boss trong cái trụ đó luôn, rồi mang xuống dưới đánh cho nó nhàn. Khi tôi triệu hồi ra thì tôi thấy nó có thanh tô bò, định giết nhưng mà thấy có vẻ như là thuần hóa được, nên tôi móc cây súng ra để bắn ngủ luôn. Và con này nó ăn mấy cái cục 7 màu này. Mấy cục này đánh boss nó rớt ra khá là nhiều. Ngoài ra thì vẫn có thể chế tạo được. Và con này cũng không có chiêu thức gì cả, chỉ có đúng chiêu là gọi đệ ra thôi. Biết được cái tệp này như thế nào rồi. Tôi triệu hồi hết ra một lượt, rồi thuần hóa hết một lượt luôn. Trong quá trình đó thì tôi có thuần hóa được một con Saber. Nó có một cái vương miện trên đầu và bị cụt mất một cái chân sau. Cái vương miện trên đầu của nó, nói đúng hơn nó là một cái đuốc, vì nó chỉ có 3 chân thôi nên không thể cưỡi được nó. Vì thế nên chỉ có tác dụng là thắp sáng thôi. Và những con boss khác trong cái tệp đó cũng chỉ có một chiêu duy nhất là gọi đệ ra thôi, chứ không có gì cả. Và lượt boss tiếp theo, tôi triệu hồi ra mấy con màu sắc như này. Trong đó có một con Doe đập đá, một con hải ly, một con chim cánh cụt, một con cóc, một con Ankilo. 5 con với 5 màu sắc khác nhau. Khi giết bọn nó thì xuất hiện ra một nùi boss mà tôi đã đánh trước đó. Kỹ năng nó bay tung trời luôn mà, không nhìn thấy một cái gì luôn đấy. Và sau khi đánh xong 5 con thú đó, tôi có được 5 phiên bản thuần hóa. Thay vì là 5 con thú thì nó cho tôi 5 cái màu sắc tương ứng, có vẻ như là dùng để tiến hóa thì phải. Mấy con này khi bỏ mấy cái internal cable vào trong người nó và để cho nó đi lại tự do thì ấy sẽ sản xuất ra nguyên liệu cho tôi. Tài nguyên nhà tôi thì thật sự là không có thiếu đâu. Tôi thì cứ mang về trưng bày vậy. Cái ban công này sắp hết chỗ để thú rồi đấy. Sau đó tôi đánh tiếp mấy con boss trong mấy cái trụ, nhưng nó chỉ là mấy con boss thường gặp thôi, chứ không có con gì mới cả. Và trong quá trình đánh mấy con đó, tôi có được một con Evo Compi. Bọn Evo này thì có thể tiến hóa được. Và trong lúc đó tôi có giết được một con boss, nó cho tôi một đống artifact luôn. Tôi không nhớ là con boss nào, nhưng có một con trong số đó, nó sẽ cho một nùi artifact như này đấy. Hiện tại thì chỉ còn 3 con này thôi. 3 con này là 3 con boss thần thánh đấy. Tôi gọi đại một con ra để đánh xem sao. Đó là con Reaper Dark trước đó mà tôi đã gặp rồi. Con này nó khá là trâu, nhưng máu của nó không có nhiều. Lúc tôi đang đánh ngon lành
thì nó hất tôi một cái văng mấy nghìn mét, bay ra khỏi cái khu vực đó luôn. Lúc quay lại thì nó biến mất tiêu rồi. Boss đánh văng cỡ này thì làm sao mà chơi nhỉ? Lúc tôi soi lại thì nó chết bởi một con gì đó, không rõ là con gì, nhưng có vẻ như là bị lỗi thì phải. Tôi quyết định là triệu hồi một con khác ra để đánh. Và lúc đang đánh ngon lành thì lại bị nó hất văng thêm một lần nữa. Lần này nó còn xa hơn lần trước cơ. Bị cấm bay nên phải chờ cho đến khi nó hết cấm bay thì mới phản ứng lại được. Lúc quay lại thì nó lại biến mất thêm lần nữa. Nghe nó khó chịu thế nhở. Trong túi của tôi có một phiên bản thuần hóa sẵn của một con gì đó. Khi thả nó ra thì nó là một con rồng vàng, trông nó khá là dễ thương. Con này nó có thể tiến hóa được. Cách tiến hóa của nó cũng giống con Evo luôn đấy. Nguyên liệu tiến hóa là Eternal Alpha Kibble, Eternal Kibble và Evolution Fuel. Ba cái đó là có thể tiến hóa được. Cái Fuel thì có thể chế tạo trực tiếp bên trong người nó luôn. Chỉ cần có thịt đùi là có thể chế tạo được rồi. Nguyên liệu của con Evo Compi thì cũng y chang như thế thôi. Nhưng có một vấn đề là tốc độ chế tạo Fuel nó khá là chậm. Đọc sơ qua thông tin của nó thì có thể config lại được bên trong cái file INI. Cái đó thì chắc là để sau đi. Và để có được cái túi Kibble Alpha, nó yêu cầu là cần có trứng chưa thụ tinh. Tôi chạy vội đi bắt 2 con Dodo về để cho nó đẻ thử. Và cách để thu hoạch trứng bên trong cái mob này, nó có sẵn một cái ổ trứng như này. Ổ này thì nó có thể nhặt được phân và cả trứng. Tôi thả 2 con Dodo ra, đợi 1-2 phút là có trứng luôn. Nếu mà không muốn nhặt phân thì có thể tắt đi là được. Tôi thử thả quả trứng ra và cái ổ nó nhặt lại ngay luôn. 2 con thì nó đẻ hơi lâu, tôi phải đi bắt thêm 3 con nữa cho đủ 5 con đẻ cho nó nhanh. Và sau khoảng 1 tiếng đồng hồ loay hoay thì tôi đã có đủ 3 cái fuel để tiến hóa cho con Compi rồi. Từ con Compi nó tiến hóa thành con Raptor. Và từ con Raptor, ở lần tiến hóa tiếp theo, nó sẽ tiến hóa thành con Cano. Do đó vì lười thoát game mà tôi treo máy chờ thêm 2 tiếng nữa để tiến hóa cho nó lên con Cano luôn. Lần tiếp theo sẽ là con Allosaurus. Chờ lâu quá nên tôi phải thoát game, mở cái file game user setting lên, thêm vào đó là cái dòng Eternal. Nhớ là phải đóng mở ngoặc vuông nha. Bên dưới ghi là Evo Fuel Speed bằng 1, tức là mặc định 1 nó tương đương với 10 phút đấy. Khi số nó càng cao thì tốc độ chế tạo nó càng nhanh. Tôi sẽ đặt thử cho nó là 30. Khi vô game thì tốc độ nó đã tăng lên nhiều rồi, nhưng có vẻ nó vẫn chậm thì phải. Sau đó tôi bắt đầu tiến hóa cho con rồng. Từ một con rồng nhỏ tí teo, bây giờ thành một con rồng to vật vã luôn. Lần tiếp theo của con Cano là con Allosaurus. Và con rồng đỏ nó thành một con rồng núi. Con rồng này thì được cái ngoại hình thôi, chứ điều khiển bay của nó khó vãi chưởng. Tiếp theo con Allosaurus thành Rex. Kế tiếp Rex sẽ là Giga. Trong lúc chờ chế tạo fuel, tôi sẽ tiến hóa con rồng núi cho nó thành con rồng hắc ám luôn. Ngoại hình của con này nó khá là ngầu. Thay vì nó khạc lửa bằng miệng thì con này nó khạc lửa bằng đít. Tiếng gầm của nó nghe cũng khác biệt hơn hẳn. Nó là một con rồng nguyên tố nên nó khạc ra được khá là nhiều loại. Và cái cách điều khiển của nó cũng khá là khó chịu. Và để chế tạo fuel nhanh hơn, tôi chỉnh lên hẳn 3 số 9 luôn. Tốc độ lúc này thì nó sẽ nhanh hơn nhiều đấy. Chắc khoảng 1-2 giây là sẽ xong một cái thôi. Lúc tôi vào lại game thì mấy cái fuel nó đã chế xong hết rồi. Ok, tiếp tục tiến hóa nào. Sau con rồng hắc ám là một con rồng forest. Ngoại hình con này khá là đẹp. Nó có chiêu triệu hồi ra mấy con Dimorpho. Mấy con đệ này thì nó ra hơi nhiều, thành ra nó hơi lag một chút. Một chiêu khác của nó là khạc ra một cục đất. Chiêu kế tiếp là khạc ra rễ cây. Rễ cây nó bắn tung tóe luôn mà. Con này chỉ có vậy thôi. Mấy con Dimorpho nó xuất hiện nhiều quá nên thành ra là lag quá trời. Sau đó tiếp tục tiến hóa con Rex thành Giga luôn. Sau con Giga sẽ là con Indominus Rex. Và đây là tốc độ chế tạo fuel sau khi tôi tăng lên 999 đây. Nó nhanh hơn nhiều rồi đấy. Sau đó tiếp tục tiến hóa con Giga thành Indominus Rex. Cũng không biết đến cuối cùng là con gì. Ở lần tiếp theo sẽ là con Armored Dark Star. Trông có vẻ như là lần tiến hóa cuối cùng rồi thì phải, vì tôi thấy nguyên liệu nó khá là đắt đỏ. Trong lúc tiếp tục chế tạo fuel, tôi tiến hóa luôn con rồng. Và nó là một con rồng châu Á. Trông con rồng này xấu vãi chưởng ra. Con này nó là con xấu đo cho con rồng gì nhỉ? Chiêu thức thì không có gì đặc biệt cả. Kể ra thiết kế con rồng này nó to hơn thì nhìn nó đỡ phèn hơn nhỉ. Lần tiếp theo của con rồng đó là rồng Ultima. Con rồng này thì tôi thấy nó không có gì cả anh em ạ. Và cũng không được đẹp cơ. Ở lần tiến hóa cuối cùng có vẻ như là khó, vì nó cần có cái Primordial của con Hierophant. Nó cần đến 24 cái lận. Mà giết được con đó đâu phải là dễ đâu. Tôi tiến hóa lần cuối cùng cho con Indominus Rex lên phiên bản Armored Dark Star luôn. Đây cũng là lần tiến hóa cuối cùng rồi. Bây giờ trong người nó chỉ có một cái tờ giấy hướng dẫn kỹ năng thôi. Đọc qua thì chỉ có 3 kỹ năng. Tôi gắn cho nó một cái yên cưỡi
một cái giáp chỉ số cao và tăng tối đa điểm cho nó. Sau đó là mang đi đánh nhau thử. Sát thương sau khi tăng điểm thì chỉ được gần 8 triệu thôi, nó khá là yếu. Tôi thấy nó gọi được cả đệ nữa, nhưng mà mấy con đệ của nó thì yếu lắm. Tôi gọi một con boss trong 3 con boss cuối ra, đó là con Bionic Magma Soul, boss tier 3 và con Darkstar này đánh khá là yếu. Một phát cắn chỉ được gần 2 triệu thôi. Đánh thế này thì đến bao giờ mới xong nhỉ? Nó tốn của tôi một đống thời gian để tiến hóa luôn đấy chứ. Gọi đệ ra thì vừa mới xuất hiện là bay màu luôn rồi. Thế không ổn cho lắm, tôi phải chuyển sang con Bacon thì mới giết được con đó. Tính ra con Bacon vẫn là mạnh nhất rồi. Còn một con boss hệ thần thánh này nữa. Con này thì tôi chưa gặp mà cũng chưa triệu hồi luôn. Nó là một con người đá xương khô đen. Máu của nó là 2 tỷ tư. Nó có chiêu gọi ra mấy cái con Dodorex xương. Nhìn mấy con Dodorex này nó yếu thế thôi, nhưng mỗi khi giết được một con, nó sẽ có tỷ lệ xuất hiện ra mấy con boss. Càng đánh nhiều thì nó xuất hiện càng nhiều. Và muốn giết được con boss người đá đó thì không phải là dễ nha. Nó đánh thì không thấm cho lắm, nhưng tôi đánh nó thì lâu lắm. Và sau khi tôi đánh nó xuống được khoảng 700 triệu máu thì nó lại biến mất không hiểu lý do gì luôn. Công sức đánh cả tiếng đồng hồ mới được cái chừng đó máu, và nó biến mất tiêu luôn. Trong lúc đó nó xuất hiện lại một con mini ninja. Lần này không biết là may mắn kiểu gì, tôi vừa mới giết xong cái phiên bản boss thì nó xuất hiện luôn cái phiên bản thuần hóa. Tốc độ của nó chỉ có 1,5 triệu thôi. Tôi bắn ngủ nó rồi thuần hóa luôn. Khi nó tỉnh tôi tăng điểm cho nó rồi bắt đầu test kỹ năng. Những chiêu thức khác thì không có gì cả, nhưng riêng cái chiêu R của nó tạo ra một cái luồng điện lớn, giết hết mấy con sinh vật trong phạm vi xung quanh luôn. Cái tiếng điện nó nổ to vãi chưởng luôn đấy. Sát thương con này nó gây ra không hề nhỏ nha. Máu của nó sau khi tăng là được 4 tỷ hơn rồi. Con này nó vừa khỏe mà nó vừa trâu nữa cơ. Tôi triệu hồi lại ngay con người đá xương để đánh lại thêm một lần nữa. Lần này có thêm trợ thủ con rồng xanh nó chịu đòn. Tôi cứ ở trên đái xuống thôi. Từ một trận đánh nhỏ lẻ nó biến thành một cái đống hỗn độn luôn, không biết con nào với con nào nữa. Mà con rồng của tôi nó chịu đòn khá là tốt. Bọn nó dồn vào đánh cỡ đó mà chỉ mất có một chút máu thôi. Và sau khi đánh đến hơn 700 triệu máu thêm một lần nữa, và nó lại biến mất thêm một lần nữa luôn. Cái mob này nó bị gì nhỉ? Thời gian xuất hiện thì không có, mà cứ đánh tới 700 triệu máu lại biến mất luôn à? Không phục, phải triệu hồi thêm một lần nữa. Trận chiến triệu hồi lại này nó vẫn hỗn loạn như thế. Và trong cái đống hỗn độn đó, tôi phát hiện ra một cái sinh vật lạ, trông như con quái vật đầu loa vậy. Hình như là nó luôn hay sao ấy. Tên của nó là như thế luôn mà. Nó là hệ robot. Con này chắc phải hiếm lắm thì nó mới xuất hiện như này. Đánh thêm một lúc nữa thì nó xuất hiện con Reaper King, Dark Hierophant. Nó lại hất văng con rồng của tôi bay mấy trăm mét. Rồi con quái vật đầu loa không đi theo kịp, rồi nó biến mất luôn. Và lần này con người đá xương tôi đánh được xuống dưới 200 triệu máu, rồi nó lại biến mất tiếp. Bây giờ bên dưới đó chỉ còn một con Reaper King thôi. Con này thì khó chịu vô cùng luôn. Đánh thì không khó đâu, nhưng mà khó chịu cái là nó hất văng ấy chứ. Sau khi tôi đánh rất lâu luôn thì nó mới chịu chết. Thì lấy được 2 cái Primordial Hierophant của nó. Phải kiếm thêm 22 cái nữa thì mới có thể tiến hóa được cho con rồng. Ok, chắc là đến đây thôi anh em ạ. Mod này thực ra còn khá là nhiều thứ hay ho. Ví dụ như là tiến hóa thú này, hay là săn mấy con boss ẩn. Nhưng do boss nó lỗi quá. Thông thường thì tôi thấy mấy anh nước ngoài, mấy anh hay gộp cái mob này chơi chung với một cái mob nào đó. Nếu video này được 3k like, tôi sẽ kết hợp Eternal với Apis để xem nó sẽ có điều gì thú vị. Bấm like rồi thì đừng quên bấm đăng ký kênh cho tôi nhé. Nó hoàn toàn là miễn phí. Làm video thì không dễ, nên tôi chỉ xin có thế thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.